nhiều cái tần số khác nhau mà ra cái hình thức này bằng cách là chúng ta sử dụng equalizer để nó sẽ có thể phân tích được cái đấy. This is another way to see the harmonic frequencies. As you can see, we have the fundamental one, and we have all the other harmonic frequencies at different in different part of the audio spectrum. Piano, for example, has a lot of harmonic frequencies. Clarinet, violin, every sound has its own harmonic fundamental one, and a lot of harmonic frequencies that come. Ở đây thì chúng ta có thể phân tích là ở cái nhạc cụ của chúng ta là cái kèn clarinet thì chúng ta có một cái tần số chính và có rất nhiều các tần số phụ nó can thiệp vào. Ở piano thì cũng có một cái tần số giai điệu chính và các tần số can thiệp vào. Ở violin thì cũng tương tự. This is the frequency range of the most common instrument. As you can see, the fundamental frequencies of the most part of the instrument finish around 1 kHz. But our spectrum of frequency range go toward 20 kHz. It means that from 1 kHz to 20 kHz, we are talking about only harmonic frequencies. Đây là bảng về các tần số giai điệu của các cái nhạc cụ và nó sẽ cái mức cao nhất là 1.8 kHz, 1.6. Yes, more or less in this range finish the fundamental part from 400 to 1.7, 1.6 Cái kHz. tần số chính nó sẽ dao động từ 440 Hz đến 1.6 kHz. So, to have to make a sum of what we have done till now, we have to take into account the phase of the speaker. When we are working with more than one speaker, of course. Chúng ta để tổng kết cái phần này chúng ta phải quan tâm đến cái pha của cái hệ thống chúng ta. Và nói về pha thì chúng ta phải nói về nhiều hơn một loa, tức là hệ thống có nhiều loa. So, because if I add more than one speaker and the speakers are not in phase, we have cancellation at certain frequencies. Và nếu không tính cái pha này thì anh có nhiều loa trong hệ thống và các loa đấy có thể bị trùng cái sóng với nhau và tạo ra cái cancel, tức là sự không nghe được của âm thanh. Cancellation at certain frequencies means not equal frequency response. That means that one system don't sound good. Khi mà các cái loa bị trùng pha thì tạo ra cái âm thanh bị méo hoặc là bị triệt tiêu. Vì thế mà cái âm thanh của cái chất lượng của âm thanh của mình không được đảm bảo. I want to make an example of phase and counter phase, talking about a snare, for example. Đây là sẽ ví dụ về pha và phản pha. Normally, one snare drum is mic'd using two mic, one in the upper part and one in the bottom part. Thường là cái trống này thì bộ drum set, bộ dàn trống này sẽ dùng hai cái mic, một mic ở phía trên và mic ở phía dưới. But what are the phase of these two mic? It is more in most of examples are in counter phase, because the skin of the snare drum in the up, when you hit the snare drum, go forward. The skin in the bottom part go close to the mic. The result is that the bottom part, the bottom mic is always in counter phase. So, please. Cái thiết kế ở trên và dưới mặt trống này, tại vì khi mà đánh vào trống thì cái âm thanh nó sẽ dội xuống phía dưới, và vì thế là cái mic ở dưới người ta sẽ thiết kế để làm sao cho nó không bị trùng pha và không bị tạo ra cancel. Okay, add to the
this is our snare hit. This is the mic in the upper part, and this is the mic in the bottom part. Ví dụ ở đây thì sẽ là đây là cái mic đặt ở phía trên mặt trống và ở dưới là cái mic đặt ở dưới mặt trống. Let's listen for the upper part Ta nghe phía trên mặt trống and listen for the bottom part. và phía dưới. Okay? Okay. Try to put the sounds together. Kết hợp vào hai. So putting solo both mic. This is the result of the two mic together. Kết quả của hai. And this is only the upper one. As you can see, Cái ở trên thôi. Âm thanh trên. as you can listen, with two mic together, we lose the low frequencies. Nếu mà nghe kỹ thì bật cả hai mic sẽ mất tần số thấp. This is the snare with the body, okay, with lows. If I add the bottom one, I lost the lows Bây giờ đã mất tần số trầm mất rồi. because it is in counter phase. So let's try to add the plugin Bởi vì nó đang ở cái pha phản only to try to invert the phase. và chúng ta sẽ ngược lại cái pha của mình, Okay, pha phản. I can use this control to invert the phase of the snare. And okay, now is normal. Try to invert. This is with the phase inverted. Khi mà ông ấy đã phản đảo lại cái pha đấy để hai bên nó Normal. chừng nhau thì âm thanh như là đủ sức sóng. And Đủ invert. tuổi. Okay. So if we put a mic under the snare and we don't invert the phase, we lost the body of the snare. Okay? So especially when you are miking an instrument with more than one mic, always check for the phase. Try to invert the phase, because in every mixer there is the switch to invert the phase, and listen what happened. Because if you are in counter phase, you are losing a big part of the sound content. Khi mà anh có nhiều cái mic ở trong cái hệ thống loa của mình thì anh có thể thử nghiệm là mình có bị cancel, bị mất tiếng hay không bằng cách là đảo cái pha trong cái phân tích này, đảo cái pha của mình xem là nó có mất hay không, nó có bị triệt tiêu hay không, hay là nó đủ. For example, we can do the same things with the guitar. Tôi sẽ ví dụ về cái guitar. Very often in studio, we mic the guitar, and also live, we mic the guitar with two mics. Okay? Thường là khi mà thu âm trong phòng thu chúng ta sẽ dùng hai cái mic để mà thu cái guitar. This is Shure SM57, Make sure FM. and this is Electro Voice 421. It's very common for guitar. We can put these mics together in front of the amp of the guitar, and the result is this. This is the 57. This is the 421. Đây là hai cái mic khác nhau. And this is both the mic together. Let's try to invert the phase of one of the two mics that now are on phase. Thử đảo ngược một pha của một cái âm xem nào. I have just invert the phase Ông ấy vừa đảo ngược of một one pha of the two mic. trong của một cái mic. I invert the phase, of course, in one of the two mics. If I invert the phase, there is cancellation
in all the low frequencies. Nếu mà trong cái ví dụ này, nếu mà ông ấy đã đảo ngược một cái pha và tạo ra một cái triệt tiêu rất là lớn về mặt âm thanh. So be careful when we are working with sounds, take in account this problem. So the phase of the sound. Okay, talking about instrument, the PR manager of a live installation have to take in account the phase between different speakers. Chúng ta xem ví dụ về các cái nhạc cụ. Còn đối với cái hệ thống chúng ta thì chúng ta sẽ xem các pha của các loa nó sẽ như thế nào, nó có bị triệt tiêu hay không, để chúng ta được phải test hết. Nếu mà nghe nó có vẻ nghe là đã đủ, nhưng mà chúng ta vẫn phải test trên hệ thống để biết là thử bật ngược một cái pha xem nó có bị cancel hay không.